Xin chào các bạn. Uzbekistan có tên chính thức là Cộng hòa Uzbekistan, là một quốc gia nằm kín trong lục địa ở Trung Á. Uzbekistan trước kia từng là một phần của Liên bang Xô Viết và đã tuyên bố độc lập vào năm 1991. Trên đất liền, quốc gia này được bao bọc bởi lần lượt các quốc gia Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan và Turkmenistan. Với diện tích là 448.978 km², quốc gia này có dân số lên đến 35.271.000 người, theo số liệu năm 2021. Chính vì vậy, Uzbekistan được biết đến là quốc gia có dân số đông nhất ở khu vực Trung Á. Phần lớn dân số là người Uzbek, chiếm 80% dân số. Tiếp đến là người Nga và người Tajik, lần lượt chiếm 5,5 và 5% dân số. Còn lại là các dân tộc khác. Ngôn ngữ chính tại đây là tiếng Uzbek. Ngoài ra, tiếng Nga cũng được sử dụng rộng rãi ở đây như một ngôn ngữ giao tiếp của các dân tộc, hay nó còn được sử dụng chủ yếu trong khoa học và kinh doanh. Hầu như toàn bộ công dân ở Uzbekistan đều theo đạo Hồi, chiếm 94% dân số. Trong đó, chủ yếu là theo dòng Hồi giáo Sunni. Bên cạnh Hồi giáo thì ở Uzbekistan còn có sự tồn tại của nhiều tôn giáo khác và tất cả mọi người đều có quyền tự do lựa chọn tôn giáo cho mình. Đặc biệt, không kém cạnh với các quốc gia Trung Á khác, phụ nữ Uzbekistan cũng nổi tiếng là vô cùng xinh đẹp. Nhiều người cho rằng vẻ đẹp của người Uzbekistan có sự pha trộn giữa châu Á và châu Âu. Các nét ngoại hình của phụ nữ Uzbekistan thường đậm chất châu Á hơn, từ form người, hình dáng của mắt cho đến phong thái. Thực tế, hầu hết mỹ nhân Uzbekistan đều có làn da bánh mật, đôi mắt sắc sảo và mái tóc đen óng như tơ, vô cùng hấp dẫn với người đối diện. Uzbekistan, quốc gia có địa hình chủ yếu là sa mạc. Địa hình của Uzbekistan vô cùng đa dạng, trong đó chiếm diện tích chủ yếu tại quốc gia này là sa mạc, khoảng 80%. Trong đó, khu vực trung tâm được bao phủ bởi sa mạc Kizilkum, hay còn gọi là sa mạc Qizinkum. Sa mạc Kizilkum được biết đến là sa mạc lớn nhất tại quốc gia Tây Á này và lớn thứ 15 trên thế giới. Theo như 5 phút thôi tìm hiểu thì chữ Kizin và chữ Kum trong tiếng Uzbek tách ra lần lượt có nghĩa là màu đỏ và cát. Khi hợp lại thì Kizilkum có nghĩa là sa mạc cát đỏ. Khu vực này có diện tích là 298.000 km², nằm ở giữa sông Sia và sông Amu, trải dài qua Uzbekistan, Kazakhstan và Turkmenistan. Sa mạc Kizilkum được bao phủ bởi những cồn cát đỏ lưỡi liềm, được gọi là Bachan, có độ cao từ 53 đến 300 m so với mực nước biển và được biết đến là một trong những khu vực khô cằn của Uzbekistan, khi nhiệt độ trung bình vào ban ngày lên đến 48 độ C. Tuy nhiên, điều ít ai biết rằng dưới những cồn cát của sa mạc cằn cỗi này là vô số tài nguyên thiên nhiên tiềm năng như than trì, đá cẩm thạch, khí tự nhiên. Ngoài ra, sa mạc Kizilkum còn nổi tiếng là nơi có mỏ vàng Maruntau, chính là mỏ vàng lộ thiên có trữ lượng lớn nhất thế giới. Các nhà khoa học đã tìm thấy bằng chứng về hoạt động của con người ở sa mạc Kizilkum cách đây hàng nghìn năm. Theo các phát hiện khảo cổ học, đã xác định được người Andronovo đã sống ở sa mạc Kizilkum vào đầu những năm 2100 trước công nguyên. Họ sống sót trong khu vực bằng cách chăn nuôi gia súc trên vùng đất trống trải và bằng chứng khoa học khảo cổ cho thấy rằng họ sống trong những túp lều bằng đất. Ngày nay, Kizilkum được đánh giá là một trong những sa mạc đẹp nhất châu Á nói riêng và thế giới nói chung. Vì vậy, dù điều kiện khí hậu khắc nghiệt, nhưng không vì thế mà nó ngăn cản được những người ưa mạo hiểm ghé thăm hàng năm. Nằm ở phía tây bắc của Uzbekistan còn có một vùng sa mạc đặc biệt khác, từng là biển nội địa lớn thứ 4 thế giới, được tạo thành bởi hai sông Amu Daria và sông Sia Daria. Nhưng phần lớn nước biển Aran mất đi hiện nay đã biến nơi đây thành một sa mạc khô cằn, được gọi là sa mạc Arankum. Sa mạc này rộng khoảng 45.000 km² và được biết đến là sa mạc trẻ nhất thế giới khi nó chỉ xuất hiện vào năm 1960 bởi tác động của con người. Không chỉ biết đến là sa mạc trẻ nhất thế giới, mà Karankum còn nổi tiếng là một thị trấn ma với hàng loạt tàu cá rỉ sét bị bỏ hoang nằm rải rác trên biển cát. Quay ngược trở lại vào thời điểm năm 1960 thì ngành công nghiệp đánh bắt cá và công nghiệp đồ hộp trên biển Aran nằm ở biên giới Kazakhstan và Uzbekistan vô cùng phát triển. Và thành phố Moynak của Uzbekistan từng là một địa điểm thu hút hàng loạt tàu cá khổng lồ. Tuy nhiên, bước ngoặt xảy ra khi vào những năm 1930, Liên Xô đã quyết định xây dựng một hệ thống kênh thủy lợi rất lớn và lấy nước từ hai con sông Amu và Sia để phục vụ nông nghiệp. Chính công trình thủy lợi này đã khiến nước biển Aran cạn dần do thiếu nước và bốc hơi ở những năm 1960. Và đây được xem là một trong những thảm họa môi trường tồi tệ nhất lịch sử nhân loại. Ngày nay, biển Aran chỉ còn bằng 1/10 so với diện tích trước kia. Mực nước giảm dần đã khiến nhiều loài cá biến mất.
Nhiều thế hệ người dân sinh sống vì nghề đánh bắt cá tại đây đã mất đi kế sinh nhai. Tiêu biểu như ngư dân sống ở thành phố Moynac đã phải lần lượt rời đi do biển biến mất cũng như sản lượng đánh bắt cá ngày càng thấp. Theo thời gian, nơi đây trở thành một thành phố hoang vắng, dần dần bị sa mạc hóa với nhiều con tàu cá vô chủ nằm rải rác, bị phá hủy và hoen rỉ bởi thời tiết nắng nóng như thiêu như đốt của sa mạc. Chỉ một phần nhỏ ở phía tây của Uzbekistan là cao nguyên Ustyurt. Đây là một sa mạc đất sét xuyên biên giới, trải dài qua Turkmenistan, Kazakhstan và Uzbekistan. Đây là một vùng đất rộng khoảng 200.000 km2, nhưng có lượng mưa vô cùng ít ỏi và nhiệt độ cao lên đến 40 độ C. Những công trình cổ xưa còn sót lại là bằng chứng cho thấy các bộ lạc du mục đã sống sót giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Cảnh quan đặc trưng của Ustyurt là những khối núi đá vôi cao khoảng 200 m bị bào mòn, được người dân địa phương gọi là chinh. Tại đây còn xuất hiện các hồ muối lớn trong thời gian ngắn ngủi sau những trận mưa hiếm hoi vào mùa đông và mùa hè. Khu bảo tồn thiên nhiên Ustyurt nằm ở Kazakhstan, được thành lập vào năm 1984, có diện tích khoảng 223.000 ha, đã trở thành nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật. Hiện các nhà khoa học đang kiến nghị mở rộng diện tích khu bảo tồn thiên nhiên Ustyurt qua phần lãnh thổ của Turkmenistan và Uzbekistan, bởi theo họ, việc này sẽ giúp họ tiếp tục công việc nghiên cứu hệ sinh thái của sa mạc đất sét, cũng như hiểu hơn cách con người trong quá khứ và hiện đại tương tác với môi trường tự nhiên. Đồng thời, sự hợp tác đa phương giữa các quốc gia tạo nên cách quản lý thống nhất, có thể để trình UNESCO công nhận cao nguyên Ustyurt là di sản thế giới trong tương lai. Đi về phía đông nam, địa hình của Uzbekistan ở khu vực này được nâng lên cao và được chiếm lĩnh bởi nhiều dãy núi như dãy Thiên Sơn, dãy Gitsa. Trong đó, núi Garet Sultan thuộc dãy Gitsa với độ cao 4.643 m so với mực nước biển, chính là điểm cao nhất của quốc gia này. Được biết, ngọn núi này trước đây có tên gọi là đỉnh đại hội lần thứ 22 của Đảng Cộng sản. Các dãy núi lớn bị chia cắt bởi các thung lũng lớn, nơi mà phần lớn các dân số của nước này đang sinh sống và làm việc. Trong đó, thung lũng Fergana được biết đến là khu vực tập trung dân cư đông nhất cả nước. Thung lũng Fergana là một khu vực rộng lớn, phần lớn nằm ở phía đông của Uzbekistan, một phần thì nằm ở Tajikistan và Kyrgyzstan. Được biết, các con sông bồi đắp vào thung lũng Fergana từ những ngọn đồi xung quanh tạo ra một loạt các ốc đảo màu mỡ vô cùng thích hợp cho hoạt động sản xuất nông nghiệp. Đây chính là nơi sản xuất bông, trái cây, rau nhiều nhất trên cả nước, cũng như là nơi ngành chăn nuôi phát triển. Có thể nói, nguồn nước ở Uzbekistan phân bố không đồng đều và tình trạng thiếu hụt đã diễn ra do địa hình chủ yếu là sa mạc khô cằn. Hai con sông lớn nhất cung cấp nước cho Uzbekistan là Amu Darya và Syr Darya, lần lượt bắt nguồn từ vùng núi Tajikistan và Kyrgyzstan. Các con sông này tạo thành hai lưu vực sông chính của Trung Á. Chúng được sử dụng chủ yếu để tưới tiêu và một số kênh đào nhân tạo được xây dựng để mở rộng nguồn cung cấp đất canh tác ở thung lũng Fergana và những nơi khác. Nhìn chung, Cộng hòa Uzbekistan có kiểu khiệu lục địa với nhiệt độ trung bình vào mùa hè khoảng 40 độ C, còn mùa đông vào khoảng âm 23 độ C. Bên cạnh đó, lượng mưa hàng năm ở quốc gia này dao động từ khoảng 100 đến 200 mm. Uzbekistan, một trong những quốc gia nghèo của Trung Á. Nhờ thung lũng Fergana chủ phú, ngành nông nghiệp của Uzbekistan rất phát triển và đóng góp lớn vào GDP của đất nước này. Ngành nông nghiệp ở quốc gia này chủ yếu là ngành trồng rau, bông và các loại cây ăn quả. Ngoài trồng trọt thì ngành chăn nuôi cũng phát triển, mà phổ biến nhất là nuôi bò và nuôi cừu để kiếm thêm thu nhập. Sản phẩm xuất khẩu chủ yếu của Uzbekistan là bông và bột mì, và những mặt hàng kể trên là yếu tố quan trọng giúp cho kinh tế Uzbekistan phát triển. Trong đó, Uzbekistan nổi tiếng với những cánh đồng bông trải dài mênh mông. Theo một bài viết trên Doc International năm 2018, Uzbekistan là nước sản xuất bông lớn thứ 5 trên thế giới. Bên cạnh đó, Uzbekistan sản xuất tới 85% bột mì và 90% gạo, lúa mạch tiêu thụ trong nước. Tất cả những lợi thế này đã giúp kinh tế Uzbekistan khá độc lập so với nhiều nước láng giềng, vốn phải dựa vào nước ngoài để có thực phẩm cho người dân sử dụng. Uzbekistan còn được mệnh danh là thánh địa dưa, với hơn 150 loại dưa khác nhau, có sản lượng quanh năm. Người ta còn trồng chúng trên những vùng đất sa mạc khô cằn bằng kỹ thuật cao. Kỹ thuật trồng dưa của người Uzbekistan đã nổi tiếng từ thời xa xưa trong giới thương nhân trên con đường tơ lụa. Nhiều năm trở lại đây, bên cạnh nông nghiệp, quốc gia này còn chú trọng phát triển các ngành công nghiệp và cả du lịch. Ngoài bông, Uzbekistan còn nổi tiếng có nhiều tài nguyên khoáng sản phong phú, có thể kể đến như uranium, wolfram, khí tự nhiên, dầu mỏ, than đá. Vì thế ngành công nghiệp khai khoáng ở đây vô cùng phát triển. Để nói về tiềm năng kinh tế của Uzbekistan thì trước hết phải kể đến tiềm năng dầu khí. Trong một báo cáo, Ủy ban Thống kê Nhà nước cho biết Uzbekistan là một trong những nhà sản xuất khí đốt tự nhiên lớn nhất thế giới, khi hàng năm sản xuất khoảng 60 tỷ mét khối khí sang các nước láng giềng, trong đó có khoảng 35 đến 40 tỷ mét khối
được cung cấp bởi công ty cổ phần Uzbekneftegas. Bên cạnh dầu khí thì trữ lượng vàng của Uzbekistan cũng nhiều vô số kể. Với trữ lượng vàng dồi dào, Uzbekistan đứng thứ 8 trên thế giới về khai thác vàng. Từ năm 2000 đến nay, sản lượng vàng của Uzbekistan luôn ở trạng thái duy trì ổn định. Đặc biệt, quốc gia này có mỏ vàng Muruntau thuộc sa mạc Kazimkum, là mỏ vàng lộ thiên lớn nhất thế giới. Mỏ vàng này đóng góp khoảng 70% sản lượng vàng cho Uzbekistan. Mỏ vàng Muruntau nằm cách thủ đô Tashkent, Uzbekistan hơn 400 km về phía tây. Được phát hiện từ năm 1958, mỏ vàng Muruntau đến nay cung cấp cho thị trường Uzbekistan khoảng 1.600 tấn vàng. Trữ lượng còn lại ước tính có thể khai thác đến năm 2032. Mỏ vàng Muruntau do công ty khai khoáng của chính phủ Uzbekistan Novy Mining and Metallurgical Combinat điều hành. Đây là một trong 10 tập đoàn khai thác uranium và vàng lớn nhất thế giới. Ngoài ngành khai khoáng thì ngành công nghiệp như ngành kéo sợi, dệt lụa, hóa học, gia công kim loại và vật liệu xây dựng cũng tương đối phát triển ở đây. Có thể nói, dù có tài nguyên thiên nhiên đa dạng, thế nhưng Uzbekistan vẫn có thu nhập bình quân đầu người ở mức thấp. Tình trạng tham nhũng được xem là một vấn đề nhức nhối vẫn còn hiện hữu ở quốc gia này. Theo số liệu năm 2021, tổng sản phẩm quốc nội của Uzbekistan là 69,2 tỷ USD và có GDP bình quân đầu người chỉ 1.960 USD. Theo như 5 phút thôi tìm hiểu thì mức lương trung bình của người dân ở đây chỉ là 222 USD, cùng với đó là tỷ lệ thất nghiệp lên tới 40%. Vì thế, 1/3 người dân ở đây vẫn sống dưới mức nghèo khổ. Nếu so sánh với nước láng giềng Kazakhstan, một nước khá tương đồng về vị trí địa lý, lịch sử và các nguồn tài nguyên thiên nhiên, thì Uzbekistan vẫn còn thua kém rất nhiều. Uzbekistan nơi lưu giữ huyền thoại con đường tơ lụa. Bỏ qua những bất ổn của nền kinh tế, Uzbekistan cũng là điểm đến hấp dẫn du khách du lịch với những công trình Hồi giáo đồ sộ, cũng như được nhiều người biết đến vì có những dấu ấn của con đường tơ lụa hiện hữu tại quốc gia này. Theo đó, Uzbekistan nằm trên con đường tơ lụa nối Trung Quốc với Tây Á thời cổ đại. Trong đó có cả Tashkent. Khi xưa, Tashkent được các thương nhân trên con đường tơ lụa gọi là thành phố đá hay thành phố Ngọc Lam, do mặt hàng nổi tiếng nhất ở đây là đá quý. Tashkent hiện nay chính là thủ đô của Uzbekistan. Ngoài ra, đây cũng là thành phố lớn nhất của quốc gia này với diện tích là 334,8 km², cũng là thành phố đông dân nhất Trung Á với dân số khoảng 2,5 triệu người vào năm 2021. Một trong những điều thu hút nhất ở Tashkent là các ga tàu điện ngầm tráng lệ. Đây được coi là một trong những vẻ đẹp bí ẩn nhất của Uzbekistan khi bị cấm chụp ảnh trong vòng 40 năm, cho đến tháng 7 năm 2018. Hệ thống tàu điện ngầm ở Tashkent nổi tiếng lâu đời nhất ở Trung Á. Các ga tàu điện được trang trí theo phong cách khác nhau, thu hút khách du lịch. Bên cạnh vẻ đẹp dưới lòng đất, Tashkent là một thành phố đáng để đi bộ khám phá xung quanh. Thành phố có nhiều khoảng xanh, bên cạnh những trung tâm mua sắm và nhà cao tầng hiện đại là các công trình Hồi giáo cổ kính. Tashkent có nhiều nhà thờ Hồi giáo và madrasat, từ để chỉ trường trung học Hồi giáo. Thư viện tại quảng trường Khas Imam được xem là nơi lưu giữ một trong những bản kinh Koran lâu đời nhất thế giới. Ngoài ra, du khách còn có thể ghé thăm chợ ẩm thực đường phố Chosu khi ghé thăm thành phố này. Đây là một trong những nơi mà du khách có thể thưởng thức những đặc sản của Uzbekistan. Theo đó, chợ bán đủ các thứ từ thịt đến phô mai, các loại rau củ địa phương và các loại hạt. Ngoài Tashkent thì các bạn có thể đến những thành phố lớn như Samarkand, Bukhara hay Khiva, đều là nơi con đường tơ lụa đi qua. Chúng thu hút khách du lịch bởi những kiệt tác kiến trúc cổ kính đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa. Suốt nhiều thế kỷ, Samarkand được mệnh danh là trung tâm giao thương của thế giới. Khi những người du mục, thương nhân, binh sĩ và học giả đi qua thành phố này trên hành trình dọc theo con đường tơ lụa, và thành phố đã được đưa vào danh sách di sản thế giới của UNESCO vào năm 2001. Quả đào và nghệ thuật sản xuất giấy từ cây dâu tằm ở Samarkand được người đời truyền tụng nhau không ngớt. Cho đến nay, bạn có thể ghé thăm các xưởng làm giấy vẫn còn giữ nguyên vẹn phong cách truyền thống. Bên cạnh đó, Samarkand còn nổi tiếng với các công trình kiến trúc Hồi giáo hoành tráng và lăng mộ vua chúa cổ xưa. Nổi bật hơn cả là quảng trường Registan lát đá hoa cương và nhà thờ Hồi giáo Bibi Khanim lộng lẫy. Trong khi đó, Bukhara được biết đến là thành phố linh thiêng nhất Trung Á. Đây cũng là một trong nhiều thành phố giữ gìn tốt nhất thế giới với hơn 140 di tích kiến trúc vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay. Thành phố 2.000 năm tuổi này đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Nhiều người nổi tiếng cũng từng sinh sống và làm việc ở Bukhari thời cổ đại, chẳng hạn như Avicenna. Được biết, các công trình nghiên cứu và sách y học của ông đã được sử dụng từ thời Trung Cổ cho đến tận thế kỷ thứ 17. Ngoài ra, cha và bác của nhà thám hiểm lừng danh Marco Polo cũng đã ở đây hàng chục năm.
trước khi chuyển đến tòa án Kublai Khan. Và cuối cùng, thành phố lâu đời Khiva được ví như một bảo tàng con đường tơ lụa với không gian mở. Trong đó, Itchakala là khu phố cổ bên trong thành phố ốc đảo Khiva. Từ năm 1990, nó đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Đây là nơi lưu giữ hơn 50 di tích lịch sử và 250 ngôi nhà cổ, có niên đại chủ yếu từ thế kỷ thứ 18 hoặc 19. Đi bộ dọc theo các con phố ở Itchakala, du khách có thể ghé thăm các lâu đài, lăng tẩm, nhà thờ, thưởng thức món ăn tại các quán ăn địa phương tại đây. Theo 5 phút thôi tìm hiểu thì Khiva là một trong những trung tâm thương mại náo nhiệt trên con đường tơ lụa, nơi chứng kiến những sự kiện vinh quang và huy hoàng lúc bấy giờ. Tuy nhiên, Khiva cũng từng là thành phố buôn bán nô lệ, với những quy định và các hình thức trừng phạt vô cùng nghiêm ngặt. Có thể nói, Khiva là nơi mở ra một thế giới với nhiều thành tựu sáng chói nhất, đồng thời cũng là nơi cất giấu những bí mật sâu xa nhất trên con đường tơ lụa. Vừa rồi là những thông tin về Uzbekistan. Các bạn cảm thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại bình luận cho 5 phút thôi và mọi người được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.